Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh củ cải mặn nha, một món bánh truyền thống của người Hoa. Bánh mềm dẻo dai nè, có thêm thịt tôm khô ngon và dễ lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem luôn ha. Trước hết đó là mình dùng đây 200g bột gạo nha, bột gạo lọc dạng hạt hoặc là loại mịn cũng được luôn. Và bên đây là 100g bột năng hay là bột mì tinh, thêm muối. Rồi cái này là thịt nạc heo nè, nạc lưng mình đã ướp sẵn với gia vị và tỏi hành. 2 cái cây lạp xưởng tươi, khô cũng được luôn ha. Tôm khô thì mình ngâm cho nó nở mềm sẵn. Hành tím và tỏi. 3 cái củ cải trắng này mình gọt vỏ xong rồi nè, rửa sạch một chút nữa mình sẽ bào sợi rồi cái ngâm muối. Nấm đông cô cho nó thơm ngon. Rồi cho hết 200g bột gạo vào trong thau. 100g bột năng cũng cho vô luôn. Muối mình sẽ nêm vô cho cái bột này nó đậm đà nè. Nước thì mình dùng ở đây là 800ml với 300g bột. Đường cho đủ rồi các bạn cho hết vào thau bột luôn. Khuấy đều lên ha, cho hỗn hợp bột của mình nó hòa tan ra. Cái lượng nước này là mình cho vào trong bánh mềm và mại, ăn nó vừa nè, nó không có bị cứng. Còn mà các bạn làm nước ít quá là nó sẽ bị cứng không ngon. Để bột yên cho nó nghỉ đi. Quay qua bên đây mình đi bào cái phần củ cải. Bào sợi thật là nhỏ nha. Đừng có bào lớn quá, mình bào nhỏ mình bóp muối nó mới đều và nó thấm. Cho vào đây một ít muối thì các bạn sẽ loại bỏ cái phần cay nồng của củ cải. Thêm nước vô luôn. Mình bóp nó ha, rồi cái mình để yên mình ngâm. Ngâm khoảng 15 phút đi cho nó ra cái chất cay nồng á. Cái chất nồng của củ cải nó hăng lắm. Bây giờ mình đi sắc lạp xưởng. Lạp xưởng này cái loại nửa mỡ nửa nạc, lạp xưởng tươi. Mình sắc ra hạt lựu nhỏ nhỏ, cũng không cần phải nhỏ quá ha. Vừa vậy đó, một chút nữa mình cho vào trong bột mình ăn nó lộn xộn nó mới ngon. Thịt nạc mình cũng sắc sợi ra luôn, rồi cái chút mình sắc nhỏ nhỏ lại. Thịt này mình ướp sẵn cho nó thơm. Hành tím và tỏi sắc nhỏ ra, xong rồi cái băm lại cho nó nhuyễn. Nấm đông cô có vô thì nó sẽ thơm, nó ngon cái đúng vị bánh củ cải, còn không có thì các bạn bỏ qua cũng không sao. Quay trở lại phần củ cải, bây giờ các bạn sẽ bóp nha ha. Bóp cho nó loại bỏ cái chất cay nè. Mình không có xả lại với nước nha. Mình bóp rồi cái mình vắt ra cho nó ráo, cho nó loại cái chất muối ra. Củ cải này nó khô xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ cắt nhỏ nhỏ lại một chút, cắt ra, chứ nó hơi dài á, cắt ra đều. Cho dầu vào trong chảo mình đi xào nhân. Hành tím và tỏi nè, cho hết vô luôn. Hoặc là các bạn dùng hành tây á, mình sắc hạt lựu mình xào phi lên nó cũng thơm lắm á. Rồi cho tiếp cái phần lạp xưởng vô. Cũng xào sơ qua cho lạp xưởng nó săn lại ha, nó thơm. Cho tiếp cái phần nấm vô. Thịt nạc heo. Mình xào đều lên. Thịt này là mình phải sắc hạt lựu nó mới ngon, chứ băm là không ngon. Tôm khô cho nó ráo nước cũng cho vô xào. Xào đều vậy là nó săn thơm rồi. Trong đây có gia vị rồi nên mình chỉ nêm vô một ít đường nữa là được rồi ha. Thêm chút tiêu xay nữa. Đậu phộng này mình dùng 100g, mình đã nấu cho nó chín rồi á. Đậu phộng thì các bạn phải ngâm một đêm với baking soda, mình nấu nó mới mềm được, còn không thôi là nó sẽ bị sượng. Nấu thì nó hơi cực nhưng mà ăn nó ngon. Xớt cái phần nhân đó ra, cái chảo còn dầu mình cho tiếp củ cải vô xào ha. Xào cho củ cải này nó săn lên. Củ cải thì các bạn xào lửa nhỏ thôi, mình để chút xíu để cho nó hơi dịu lại. Rồi mình mới cho phân nửa cái phần nhân xào vô. Chừa một nửa lại để một chút mình cho lên trên cái mặt bánh cho nó hấp dẫn. Cũng xào đều lên. Khuấy đều cái thau bột, các bạn sẽ cho trực tiếp vào trong cái chảo nhân này luôn. Để mở mức lửa thấp thôi ha. Mình xào từ từ vậy nè. Để cho phần nhân và phần bột nó hòa quyện với nhau. Mình đảo nhẹ nhẹ cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy chảo. Cho nó hơi đặc lại là được rồi.
Mình dùng cái khuôn này là khuôn 18, quét sơn lớp dầu cho nó đừng có bị dính bánh. Các bạn sẽ cho vô một khuôn 18 nhôm và một chút nữa những cái bánh còn lại mình sẽ cho vô khuôn nhỏ. Dàn dàn ra ha. Bánh mà mình nó xào vậy á, thì phần bột nó sẽ không có bị lắng và các bạn hấp lên nó chín nó cũng nhanh nữa. Dàn mỏng ra cho cái lớp mặt nó phẳng phẳng ra. Bánh củ cải phải có thêm đậu phộng thì nó mới đúng, nó mới ngon. Phần nhân mình cũng chừa lại một ít, mình cho vô cái khuôn bánh nhỏ nữa ha. Cũng dàn mỏng ra. Dàn xong rồi các bạn đè đè nó xuống nè, cho nó bám với cái phần bột thì mình hấp nó mới bám được. Rồi cái phần bột còn lại mình sẽ cho vô cái khuôn nhỏ này là khuôn silicon chịu nhiệt. Khuôn này không cần quét dầu cũng được nữa. Cũng cho cái mặt nè, trang trí lên trên cái mặt bánh. Rồi mình sẽ chất vô ha. Ở bên dưới là mình để cái khuôn nhỏ, trên là mình lót cái khuôn, cái dĩ rồi cái cho cái khuôn lớn lên. Hấp trong vòng 25 phút. Đủ thời gian là bánh nó chín rồi. Bánh cũng mỏng à. Bánh chín thì các bạn thấy bột nó trong veo vậy nè. Thơm bát ngát luôn, thơm phức à, thơm nhất cái mùi tôm khô á. Cái khuôn silicon này thì nó không có dính nên là bánh nóng mình cũng lấy ra được luôn. Mình sẽ lấy ra cho các bạn xem ha. Nó tróc lóc à. Làm bằng cái khuôn này nó không dính và nhìn cái bánh nó cũng đẹp nữa. Bánh mềm mại, không hề bị cứng nha. Nhìn hấp dẫn quá chừng luôn á. Wow, bánh mặn nó là ăn không hề bị ngán. Ăn no nê luôn. Bánh củ cải một trong những món bánh đúc mà nó ngon hơn cả bánh đúc mặn. Khuôn lớn này phải chờ cho nó thiệt nguội các bạn mới lấy được nha, không thôi nó dính lắm. Để cho nó nguội rồi mình úp ngược nó ra. Đây ở bên dưới nè các bạn, mềm mại láng bóng nha. Ở bên trên thì hấp dẫn quá chừng luôn. Đầy một cái khuôn nhân. Bánh củ cải hấp. Bánh này làm xong á, nếu mà các bạn thích cho nó giòn hơn á, thì mình đi chiên lại ha. Chiên cho nó hơi vàng vàng xém xém là nó giòn ngon. Còn thích ăn mềm mềm vậy á, thì ăn luôn, không cần phải chiên gì đâu. Khi ăn á, thì mình có thể thêm một ít nước mắm hoặc là nước tương tỏi ớt á, ăn cùng. Vừa chống ngán mà lại no. Và ăn không vậy là hấp dẫn lắm rồi. Mình nêm gia vị và vừa miệng. Ở trong á, các loại nhân nó cũng có cái gia vị sẵn á, nên là các bạn không cần phải nêm nhiều gia vị đâu. Bánh mềm mại núng nính luôn. Vừa ngon mà vừa dễ ha. Mình thấy cái món này á, làm là bảo đảm ăn siêu ghiền luôn. Một trong những món bánh đúc mà bánh này là được lựa chọn ưu tiên hàng đầu luôn. Bánh đúc củ cải hay là gọi là bánh củ cải hấp của người Hoa. Đậu phộng á, thì mềm mại, bên trong có hòa lẫn nhân á, các bạn thấy nó cũng bắt mắt ha. Ăn rất là ngon luôn các bạn. Củ cải á, nó thơm phức à. Ăn vào á, cái phần nhân nó cũng vừa miệng nữa. Thơm nhất chính là tôm khô á. Đậu phộng phải nấu cho nó mềm, do cái bánh này nó mới ngon, chứ các bạn nấu mà nó sượng là mình ăn nó không ngon nha. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh mình với ha. Và bấm vào góc trái video để lựa chọn các sản phẩm mua ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.